Cơm chiên hải sản tôm mực trứng không chỉ là một món ăn quen thuộc mà còn là một tác phẩm nghệ thuật ẩm thực kết hợp giữa hương vị biển cả tươi ngon và sự tinh tế trong từng hạt cơm chiên vàng óng. Mỗi lần tôi làm món này, tôi luôn nghĩ đến những buổi chiều tụ tập cùng bạn bè, cùng nhau thưởng thức món ăn đậm đà và chia sẻ những câu chuyện vui vẻ. Hình ảnh những miếng tôm tươi rói, mực giòn ngọt, xoài chín vàng quyện lẫn trong hương thơm của cơm chiên trộn lẫn lòng đỏ trứng gà làm cho bất kỳ ai cũng phải xuýt xoa. Những lúc ấy, tôi cảm nhận được sự gần gũi, ấm áp của tình bạn và tình yêu ẩm thực. Cơm chiên hải sản tôm mực trứng không chỉ là món ăn, mà còn là cầu nối tuyệt vời gắn kết chúng ta lại với nhau, tạo nên những khoảnh khắc khó quên. Hôm nay, tôi muốn chia sẻ công thức này đến các bạn, để mỗi lần chúng ta nhớ về những ngày tháng vui vẻ ấy, có thể dễ dàng tái hiện lại bằng cách cùng nhau vào bếp, nấu nướng và tận hưởng. Chuẩn bị nguyên liệu: 150g tôm tươi đã lột vỏ, 150g mực ống, tất cả rửa sạch bằng nước muối loãng và chanh để ráo, sau đó tôm và mực cắt miếng nhỏ vừa ăn. 150g đậu Hà Lan non, một trái xoài chín, tất cả rửa sạch. Đậu Hà Lan cắt nhỏ, xoài gọt vỏ cắt miếng vừa ăn, 3 cọng hành lá cắt khúc, 4 tép tỏi băm nhuyễn. 2 quả trứng gà, lấy lòng đỏ trộn vào cơm trắng vừa nấu chín. Dầu olive, nước mắm, tiêu đen, muối hồng, đường nâu và gia vị khác theo khẩu vị gia đình. Xào hải sản, đun nóng dầu ăn trong chảo, cho tỏi băm vào phi thơm. Lần lượt cho tôm, mực vào xào nhanh trên lửa lớn, nêm một chút muối và tiêu. Khi tôm, mực vừa chín tới, thêm vào đậu Hà Lan non vào xào tiếp khoảng 1 phút. Tiếp tục cho lòng trắng trứng vào cho đến khi trứng chín, đổ cơm đã trộn với lòng đỏ trứng vào. Nêm thêm tí nước mắm, đường nâu cho đậm vị, xào tiếp khoảng 1 phút và cho xoài chín vào trộn đều. Cuối cùng thêm hành lá cắt khúc vào thì tắt bếp. Thưởng thức: múc cơm chiên hải sản tôm mực trứng ra đĩa, trang trí bằng ít rau thơm, rắc một ít tiêu lên trên để tăng hương vị. Hãy thưởng thức khi còn nóng để cảm nhận hết hương vị tuyệt vời của món ăn. Vậy là chúng ta đã hoàn thành món cơm chiên hải sản tôm mực trứng. Đây là một món ăn không chỉ ngon miệng mà còn rất bổ dưỡng, cung cấp đầy đủ protein từ tôm và mực, cùng các vitamin và khoáng chất từ rau quả. Hy vọng rằng bạn sẽ cảm nhận được sự hào hứng và niềm vui khi chế biến và thưởng thức món ăn này cùng với gia đình và bạn bè. Mỗi hạt cơm, mỗi miếng tôm, miếng mực đều chứa đựng tình yêu và sự đam mê của bạn dành cho ẩm thực. Hẹn gặp lại các bạn trong những lần nấu ăn tiếp theo. Hãy cùng nhau khám phá thêm nhiều món ăn mới, chia sẻ những câu chuyện và tiếp tục tạo ra những khoảnh khắc đáng nhớ. Cảm ơn bạn đã dành thời gian cùng tôi vào bếp hôm nay. Chúc các bạn luôn có những bữa ăn ngon và những giây phút thật hạnh phúc bên những người thân yêu.